Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 46, sau khi nói chuyện với Mỹ Đỗ Toa và dụ được nàng đi theo bảo vệ mình, Tiêu Viêm đã liền đặt cho nàng một cái tên, đó chính là Thải Lân. Tiếp theo, sau khi đã an bài mọi thứ, Tiêu Viêm cũng liền bắt tay vào quá trình tu luyện. Đầu tiên chính là đả thông kinh mạch. Sau đó, khi kinh mạch đã được đả thông, dựa theo công pháp thi triển, Tiêu Viêm liền tới bước tiếp theo, đó là tu luyện thủ ấn đầu tiên trong Đế Ấn Quyết. Lúc này đây, ngồi tĩnh tọa ở trên đỉnh của một ngọn núi, đấu khí trong cơ thể Tiêu Viêm không ngừng trào dâng và cấp tốc vận chuyển. Sau đó, bàn tay khẽ động, một thủ ấn có màu ngọc bích rất nhanh đã thành hình. Hít sâu một hơi, Tiêu Viêm liền đánh thẳng về phía trước. Nhất thời, khi thủ ấn vừa đánh ra, một vụ nổ liền bạo phát làm đất đá nơi đây như vỡ vụn. Thế nhưng đây vẫn chưa phải là hoàn mỹ. Bởi vậy, Tiêu Viêm vẫn đang miệt mài tập luyện công pháp mặc cho thời gian trôi qua. Cũng trong lúc đó, ở tại Phong Thành, trong đêm khuya, sau khi biết tin ba thế lực lớn tại Hắc Vực liên thủ với nhau chuẩn bị tấn công Tiêu Môn, Tiêu Lệ rất nhanh đã gửi thư cho Tiêu Viêm thông báo về chuyện này. Bởi vậy, đang trong lúc tu luyện, nhận được tin tức của Nhĩ Ca truyền tới, rất nhanh, Tiêu Viêm đã liền cùng với Mỹ Đỗ Toa lên đường tới Phong Thành. Thời gian trôi qua, bên trong sảnh lớn rất nhanh, ba tên thủ lĩnh của Thiên Âm Tông, La Giáp Môn và Củi Dư Bang đã xuất hiện. Lúc này, bầu không khí nơi đây vô cùng căng thẳng, đám người của ba thế lực lớn đang rủ ép Tiêu Lệ hết sức quyết liệt. Thế nhưng đáp lại ba tên kia, Tiêu Lệ vẫn không có chút nào nhún nhường. Cuối cùng, trước tình hình đám người kia chuẩn bị động thủ, Tiêu Lệ cất lời nói: "Các vị, muốn ta rời khỏi Phong Thành cũng được, thế nhưng ta không phải là thủ lĩnh Tiêu Môn, nếu muốn chúng ta rời đi thì phải chờ thủ lĩnh trở về đã." Nghe vậy, ba người kia rất tức giận, một tên to con hô lớn sau đó nói: "Nhiều lời vô ích, lão tử không cần thương lượng, ngươi có thể rời khỏi vị trí chủ tọa ở thành thị này được rồi." Nói xong, đấu khí trên người hắn ta cùng hai tên kia đã ngay lập tức bạo phát chuẩn bị lao tới tấn công Tiêu Lệ. Thế nhưng đúng vào lúc này, ở bên ngoài, một giọng nói hùng hồn vang lên quát: "Muốn Tiêu Môn chúng ta rời khỏi Phong Thành, Hàn Phong còn chưa có tư cách này, các ngươi xứng sao?" Nương theo lời nói chấm dứt, Tiêu Viêm cũng liền xuất hiện. Thấy vậy, một tên đầu trọc trong đám người kia liền lên tiếng nói: "Vị bằng hữu, đây là chuyện giữa chúng ta cùng Tiêu Môn, người ngoài tốt nhất đừng nhúng tay vào." Nghe hắn ta nói thế, Tiêu Lệ đột nhiên cất lời chỉ vào Tiêu Viêm nói: "Các vị, đây mới chính là thủ lĩnh đích thực của Tiêu Môn, tại sao có thể nói là ngoại nhân được?" Ở bên cạnh, Tiêu Viêm liền tiếp lời Tiêu Lệ, sau đó nhìn đám người kia nói: "Các vị, tại hạ là Tiêu Viêm, mới gia nhập Hắc Vực, có chỗ nào đắc tội mong các vị bỏ qua." Ở phía đối diện, nghe thấy cái tên Tiêu Viêm, tất cả mọi người chấn động, bởi vì họ biết cái tên này chính là người đã lấy mạng Hàn Phong. Chính vì vậy, thái độ của bọn họ với Tiêu Viêm đã liền thay đổi. Thế nhưng xét trên thực lực, đám người này hợp lực dư sức để giữ chân Tiêu Viêm. Bởi thế sau một hồi trao đổi, đám người kia rốt cuộc cũng bộc lộ ra mục đích của mình, nhưng theo đó, bọn họ cũng liền có ý định động thủ. Tuy nhiên, cũng đúng vào lúc này, ở bên ngoài, thân ảnh yêu mị của Mỹ Đỗ Toa lại đột nhiên xuất hiện, làm tất cả như bị đông cứng. Ở xung quanh, ba tên kia sau khi cảm nhận được khí tức của đấu tông cường giả, bọn họ cũng sợ hãi vô cùng. Bởi vậy, hướng về Tiêu Viêm, một tên đã liền hành lễ, sau đó nói: "Các hạ, ba người chúng ta thực sự không có mắt, hôm nay mạo phạm, thỉnh cầu Tiêu Môn môn chủ đừng để trong lòng." Nói xong, ba người này cũng liền hướng ra ngoài định chuồn đi. Thế nhưng, Tiêu Viêm đã liền ngăn bọn họ lại. Sau đó, anh ấy cũng nói với ba người biết, hiện tại mình có một món nợ đang cần giải quyết. Bởi vậy, cần một vài người có thực lực mạnh mẽ để cùng đám người kia giải quyết ân oán. Nghe thấy vậy, đám người bên trong đại sảnh cũng bất ngờ. Thế nhưng nghe tới cái tên Vân Lam Tông, bọn họ cũng có chút kinh rẻ. Bởi vậy, bọn họ đã liền kiếm cớ để thoái thác. Thế nhưng đáng tiếc, Tiêu Viêm lại không cho họ đi dễ dàng như vậy. Dưới sự sắp đặt của mình, Tiêu Viêm đã liền đưa ra một cuộc trao đổi. Theo lời Tiêu Viêm, nếu như ba thế lực lớn trợ giúp anh ấy một tay, thì tại Phong Thành sẽ chia đều cho bọn họ. Không những vậy, sau khi cuộc chiến kết thúc, mỗi người còn nhận được thêm một viên hoàng cực đan, lục phẩm đan dược đỉnh phong đi kèm. Có thể nói, đây chính là một món hời lớn. Và để đám người kia hoàn toàn tin tưởng, Tiêu Viêm đã liền triệu hồi ra hỏa diễm của mình, khiến bọn họ kinh ngạc vô cùng. Bởi vậy, trước lợi ích mà Tiêu Viêm mang lại, rất nhanh, ba người nhìn nhau một hồi, cuối cùng bọn họ liền đồng ý với điều kiện mà Tiêu Viêm đưa ra. Cuối cùng, bàn chuyện một chút, sau đó nói lời từ biệt, ba người kia dẫn theo nhân mã cũng liền rời đi khỏi nơi này. Thời gian trôi qua, ở trên nóc của một tòa tiểu lâu lớn tại Phong Thành, dưới ánh trăng rằm, Mỹ Đỗ Toa ngồi một mình, ánh mắt của nàng hướng về phương xa, dường như nàng đang suy tư về một điều gì đó. Và ở gần nàng, Tiêu Viêm cùng Nhĩ Ca của mình cũng đang bàn luận một số việc. Đầu tiên, Tiêu Lệ nhắc Tiêu Viêm,
đối với ba tên thủ lĩnh của Tiên Âm Tông là Sắc Môn và Cuồng Sư Bang cũng nên cẩn thận một chút. Nghe vậy, Tiêu Viêm cũng gật đầu đáp ứng. Sau đó, anh ấy cũng nói với nhị ca, để tiền đánh Vân Lam Tông hiện cần thêm rất nhiều nhân lực, bởi thế hãy cố gắng tìm càng nhiều người mạnh càng tốt. Hơn nữa, Tiêu Viêm cũng nhờ Tiêu Lệ vài việc, đó là tìm kiếm một vài loại đan dược còn thiếu để mình khôi phục linh hồn cho Dược lão. Nghe vậy, Tiêu Lệ cũng liền đồng ý. Sau đó, hai người bắt đầu tâm sự với nhau về chuyện trong Tiêu gia. Lúc này, Tiêu Lệ rất buồn bã, anh ấy đang nhớ tới đại ca của mình, không biết hiện tại huynh ấy thế nào và có sống ổn không. Chỉ có một câu nói của đại ca khiến Tiêu Lệ nhớ mãi, đó chính là mình có thể bỏ mạng, thế nhưng Tiêu Viêm thì tuyệt đối không thể. Nghe những lời tâm sự của nhị ca, Tiêu Viêm cũng có chút thương cảm. Bởi vậy, anh ấy cũng liền lại gần và an ủi nhị ca của mình. Và cũng trong lúc đó, ở tại phương xa, đại ca của hai người cũng đang nhớ họ rất nhiều. Nhìn về phía ánh trăng rằm, từng loại cảm xúc đặc biệt đã liền hiện ra. Thời gian trôi đi, khi bình minh ló dạng, ở trong phòng của mình, Tiêu Viêm rất nhanh đã liền bắt tay vào quá trình luyện chế đan dược. Nhưng theo đó, một cái dược đỉnh kèm theo rất nhiều dược liệu cũng liền xuất hiện. Lúc này, Tiêu Viêm muốn luyện chế Phục Tử Linh Đan trước, bởi vì đó là thứ mà Hải lão đã chờ đợi từ rất lâu rồi. Và rất nhanh, triệu hồi ra Bích Lục Hỏa Diễm, Tiêu Viêm cũng liền quán chú nó vào trong dược đỉnh và bắt đầu luyện dược. Thời gian trôi qua, dược liệu bên trong dược đỉnh rất nhanh đã có dấu hiệu ngưng kết và dần thành hình. Bởi vậy cuối cùng, Tiêu Viêm cũng thành công. Thế nhưng sau khi luyện chế thành công Phục Linh Tử Đan, Tiêu Viêm bất ngờ phát hiện dược đỉnh này lại còn có thể che giấu khí tức khi lục phẩm đan dược thành hình. Điều này làm Tiêu Viêm vô cùng sung sướng. Và rất nhanh, có món đồ tốt trong tay cùng rất nhiều dược liệu, Tiêu Viêm đã liền một hơi luyện chế ra rất nhiều đan dược và đưa cho Tiêu Lệ. Sau đó, Tiêu Viêm cũng liền nói anh trai sắp xếp một cuộc đấu giá để thu lại lợi nhuận ở những loại đan dược kia. Thế nhưng muốn tổ chức một cuộc đấu giá lớn cần phải chuẩn bị rất nhiều. Bởi vậy, Tiêu Lệ đã phải gấp rút chuẩn bị. Và thời gian trôi qua, suốt cuộc ngày đấu giá hội cũng tới. Lúc này đây, ở bên ngoài tiểu lâu, một cảnh tượng náo nhiệt diễn ra hết sức vui vẻ. Còn ở bên trong, dưới ánh đèn huyền ảo, ở trung tâm của đấu giá hội, rất nhanh, Tiêu Lệ đã liền xuất hiện và chủ trì cuộc đấu giá. Thế nhưng khi thanh âm Tiêu Lệ vừa vang lên, ở trên đài cao, Kim Ngân nhị lão đã liền cất lời nói: "Tiểu tử, ngươi nói thủ lĩnh chân chính hiện thân đi, nếu ngươi thật là thủ lĩnh Tiêu môn thì như vậy, hôm nay đấu giá hội này cũng không được cử hành rồi." Lời nói vừa dứt, không khí trong phòng đấu giá cũng trở nên ngột ngạt vô cùng. Tiêu Lệ lúc này cũng không có nói gì. Một lát sau, từ trong một gian phòng trống, đột nhiên thanh âm Tiêu Viêm đã điểm vang lên nói: "Hai vị, nếu Hàn Phong bỏ mạng trong tay ta, như vậy ta tới thu chiến lợi phẩm tại địa phương này có gì là không thể." Nương theo lời nói chấm dứt, cô khí tức nồng đậm từ người Tiêu Viêm cũng liền tỏa ra, làm mọi người chấn động vô cùng. Đến đây thì hết tập 46/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại.